Đấy, nghe radio. Đâu biết là nghe nào không? Và không gọi Mình bán ngoài. Và anh Hả? và anh nhờ đi làm anh quanh tí. Vẫn cao tần quanh đây. Vâng. Có nên chỗ đằng Hồng Nam không? Có thì báo lên đấy trước. Cao tần à? Anh quanh có việc gì nên là phải đấy. Ông nhận bảo dưỡng sửa đấy mà. Ông làm theo ấy ở đấy.